đừng cả nhá, nó mới đã thật nhá, đừng có xả nhá, đừng có ở gắt đừng có mặt nhá. Ủa luôn. Đấy quái chuột dọc ấy được vậy. Mấy cái tàu những cô kiểm ngư ấy. Tầm nước đi mà nhảy có lẽ trôi lên biển luôn này. Đeo đứa này. Cái này nhà nên mới có người mất. Vô chỉ đào anh chỉ tay cho nó thêm sinh động nữa. Cạnh đấy, đập cân từ bên cạnh ấy, bà thả một cái bò muôn đấy, Còn cái vợt. Không kích điên, vừa thả chịu bọc, cả muốn bao nhiêu đi đấy. Đẹp. Tao kia. Kiểm ngư, cảnh sát biển, cảnh sát sông. Có cảnh sát nhiều loài chứ. 1 phút rồi, thêm 2 phút nữa là về sọt. Cảnh ơi. Người không hồi. Vừa của anh ra chạy 4 truyền thông. Anh ra chạy 4 truyền thông. Nói này anh em Nghệ An. Tinh thần thể dục thể thao quá cao. Về đấy rồi. 1 phút nữa. Điên đâu. Chắc là biển, chắc là đầy giật. Chụp cái tàu thật.
tận đến đấy chứ. Đâu nó thả câu hướng đấy. Hàng nó cái này em cũng biết là em hay học chỉ có từ Không biết là lên đến chỗ đế, đến chỗ Hưng Lời đi ra ngoài sông nó thả chứ chỗ đấy thả câu hướng nhiều lắm. Yêu là đến bắt đầu là kéo lên con cả. Hải cái cả đấy anh. Anh thấy em hỏi em phải em biết em truyền Em tính nhanh quá. em đi nhanh quá em biết là sơ hoàng cái sơ cả chết Thôi mình có tấm là được rồi. có tâm lý là cả bơi ngược dòng với con cái tối những cái chân anh nó có bông đấy nó phải thả đi vô nhưng mà lại nó truyền anh gần lúc nước đấy là lại đâu nữa có điểm đấy anh cái lại đâu nữa có cái điểm nữa là có cái đá của đi là mình thả hay là mình để lên uống Không, có cái bài đất bình thường xoài đá. không phải anh gì anh kể cho được em không biết rằng đi thẳng lại là có à Đi em đi đường quá cái đường tảnh thành phố nó biết đường tảnh ấy. Câu bên Thủy Hải đây này. Đó em đi qua đế đấy xong chạy. cũng chính à cái cháu có cái đền hòn người dưới đấy à đến hôm 10 à cái cá đồ có thả cho đến 10 đó. à Nó đã cũng được được an toàn nhất à an toàn mới lấy ý nghĩa. Nó sau đó nó phỏng tính chứ đừng có phỏng tính đấy nó thả lưới thả cũng vướng nhiều lắm. cô em cảm ơn anh nhá anh mà gặp anh cùng chuyến này không đi được thả cả đấy là anh thử là tâm đi là cá bơi về chỗ đi rồi đi một cái củi à rồi anh thử rồi cảm ơn anh nhá anh chụp ảnh chơi mới nhá dạ đây nhá dạ cảm ơn anh nhá chúc anh mạnh khỏe bình an nhá dạ